Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của bạn nóng Lazada. Hôm nay chúng ta tiếp tục với series một hộp các cái sản phẩm ở trên Shopee. Ở đây mình có một cái kiện hàng trên Shopee, kiện hàng 307.000, 308.000 kiện hàng này. Rồi hôm nay chúng ta sẽ review xem kiện hàng này có những cái sản phẩm gì nhá. Một chút thông tin về đơn hàng này, đây. Đơn hàng 307.800, 307.800, đây 307.800, mã là EJ4HU4L, EJ4HU4L này. Đó, chuẩn đơn hàng này. Xem nào. Như vậy đơn hàng này thì mình mua từ shop là Gia Dụng Hải Đăng. Chúng ta sẽ có 3 din sản phẩm, gồm có máy massage mắt, giảm mỏi mắt này, gối massage hồng ngoại 8 bi, xua tan mọi cái gì đấy, và cái sản phẩm cuối là đai đánh bụng giảm mỡ massage cái gì đấy. Tổng đơn hàng này là 307.000. Thực ra cái đơn hàng này là 385.000 nha anh em. Ở đây mình có áp mã, hình như là không áp mã giảm giá mà ạ, trừ đi 77.000 xu. Như vậy là có khoảng 308.000 đơn hàng này. Rồi, là máy massage thôi, mua cũng lâu rồi, tháng 10. Hôm nay chúng ta cùng mở hộp nhá. Đó, đơn hàng. Cái này gần 3 cân anh em ạ. Trọng lượng là 3 kg. Đây, máy massage mắt rồi mỏi miền này, máy massage hồng ngoại, nói chung là toàn máy massage thôi. Chắc là từng máy này chắc là tôi sẽ làm một video đánh giá riêng. Ở đây chúng ta cùng mở hộp và kiểm tra xem là cái máy này như thế nào nhá. Mình mua từ shop là Gia Dụng Hải Đăng này, số 101 ngõ 99 Định Công, Shopee. Đó. Đây có cái tem gì đây anh em? Kho nhận đúng đa, hàng cồng kềnh. Úi trời ơi. Đây đóng này. Kiện đen xì luôn anh em ạ. To vật ấy, nặng lắm. Nó gần 3 cân cơ mà. Bây giờ mình sẽ rạch ra nhá. Chúng ta xem là cái lô hàng mà máy massage này chơi thế nào. Rồi mình sẽ rạch nó ra. Mà 200.000 là máy massage mua cho mấy cụ nhà cụ dùng. Chung là anh em đã có bố mẹ lớn tuổi có thể mua cái sản phẩm này làm quà tặng cho các cụ. Anh em là làm văn phòng nhiều thì mình cũng có thể là ngồi nhiều, mình có thể sử dụng máy massage nhu cầu gì đấy. Rồi, thôi kiện hàng đây anh em. Đây đầu nó đây anh em ạ, đầu nó đây cơ. Đây, máy massage các kiểu này. Mình mở hộp nhá. Chúng ta sẽ có cái sản phẩm đầu tiên. Chặt quá. Ui, chặt quá. Lên chắc đấy. Một cái hộp. Ủa, sao nát thế nhỉ? Chúng ta sẽ có một cái là Viroson Action. Ủa, đẹp thế. Mấy cái em ở trên này thì giống Michael Owen này. Chúng ta sẽ có là cái này sẽ không dính không ạ? Mở nó không gì. Máy massage, máy massage rồi. Đó, một cái máy nữa là máy Blue Dim cái gì ấy. Cái này cũng còn, cái này cũng có hộp à? Ủa. Chúng ta sẽ có một cái kiện cuối là đây, 3 em. Đó, mình kiểm tra lại pin này nhá. Việc mua nhiều không phải check cái đơn hàng này. Đầu tiên là máy massage mắt giảm mỏi mắt chóng mặt 75.000. Đây, em máy này 75.000. Đây, nhìn đây, đây là ảnh ở trên Shopee nha anh em. Còn đây là hộp nó đây, thực tế đây. Con này nó bán được 1,2 sản phẩm rồi anh em, có 75.000. Ô, bây giờ lên thành 89.000 rồi anh em. Đợt trước mình mua rẻ có 75.000 thôi. Mình xem cái tính năng của nó nhá. Xuất xứ là của Đài Loan này. Chức năng là giúp máu lưu thông cho đôi mắt tươi tỉnh, chống nhăn vùng mắt, mang đến cảm giác cực kỳ thoải mái. Máy gồm 24 đầu massage ôm trọn đôi mắt.
Và máy có 9 chế độ massage từ mạnh đến nhẹ, giảm căng thẳng mỏi mệt cho đôi mắt, làm sáng mắt. Rồi máy massage làm sáng mắt mới kinh ấy. Và giúp đôi mắt các bạn có thể thư giãn. Cái này thì coi hợp lý này. Đây, mình đầu tiên chúng ta sẽ có một cái máy massage mắt. Bây giờ đang bán là 89.000 nha anh em. Từ mình mua là có 75.000 thôi. Nó gọi là máy eye massage. Mở ra xem bên trong có gì nhá. Mở cái gì đây? Để tôi phải rạch cái ra không ạ? Máy massage mắt. Xem nó thế nào. Sao không mở được kìa? À đây, hộp nó đây. Đây ngon không ạ? Đây rạch nhầm quá rồi. Đây. Đây mẹ ủa. Có cả cái kiểm tra thị lực này, vision test card anh em. Cái này anh em đi khám mắt thì sẽ có thấy cái chữ E, chữ C rất là nhiều. Chỉ chữ E nó bên nào ấy, lật ngửa nghiêng. Ngày xưa mình đi test mắt này có cái này dán để test mắt này. Ta sẽ có một cái user guide hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Anh. Rồi. Đây, cái máy massage mắt đây, chúng ta sẽ có là một cái cục nguồn của nó là đây. Con này là nguồn 4,5V 3A nhé, 300mA, một cái dây cáp. Ở đây, thân máy đây. Anh em sẽ có một cái máy massage mắt như này. Ồ, trông như con mắt con chuồn chuồn đấy các bạn. Đấy, trông như mấy con mắt chuồn chuồn này. Đó. Nó sẽ có 24 đầu đây. Ở trên này thì các đầu này sẽ có là các cái miếng kim loại để công tắc ở trên này. Còn nó mốt tham này. Rồi, hôm nay chỉ mở hộp thôi. Nào mình sẽ làm review test từng cái món này nhá. Nhiều cái lẫn. Rồi, kiện đầu tiên là xong này, cái massage mắt. Mình sẽ đến với cái máy tiếp theo này đi. Chúng ta sẽ có một cái máy là Viro Action cái gì đấy. Mình sẽ công dụng của nó là làm gì nhá. Cái máy Visual Action chắc là cái máy giảm eo đánh bụng này. Cái máy này lúc mình mua là 165.000. Máy đánh bụng giảm eo. Rồi. Hộp có giống không nhỉ? Hộp đúng đấy anh em, hộp đúng hộp luôn. Visual Action này. Đó. Công dụng thì gì đây? Công dụng thì nhiều lắm. Sản phẩm gồm có đai massage bụng, đai cuốn adapter, sách hướng dẫn túi. Máy này sẽ giúp giảm nhanh vòng 2 nhanh chóng. Hàng chính hãng gia công tại Trung Tưởng. Cơ chế hoạt động là gắn trực tiếp, sử dụng điện trực tiếp. Và công dụng đi, cái phần tổng số kỹ thuật mình sẽ giới thiệu ở video sau. Làm phẳng bụng theo thon eo, nâng mông săn chắc, giúp đùi bắp săn chắc, giảm mỡ. Rồi nhiều công dụng thế. Chỉ cần bỏ ra 20 phút là các bạn có thể sẽ thấy sự khác biệt. Ủa, cái này thì dùng cho cả nam và nữ nhá. Nam thì bụng bia, nữ thì bụng mỡ. Sao? Bây giờ xem giá là bao nhiêu. Con này giờ mất 179.000 anh em. 179.000 đây. Viro Action này. Đủ các loại ngôn ngữ luôn ngộ. Anh, Đức, Ý nhiều lắm. Đây, Made in China. Hộp phải hơi nát nhỉ. Rồi, nó xem nào. Đây, ta sẽ có vừa giờ bung mất cả cái gì đây này. Đây, máy đây. Như vậy chúng ta sẽ có một cái thước dây. Cái thước dây này chắc để đo vòng bụng đấy. Một con adapter 12V 1A. Như vậy con này dùng điện 12V. Đây cái đai đây. Đó, nhìn cũng được đấy. Đây, cái này anh em như kiểu cái đai cái boxing các bạn. Ôi trời ơi. Nó là Viro Station cái gì đấy. Trong này nó có cái motor cái gì các anh ạ. Gậy bông này. Đó, đai cuốn này. Ngon đấy, hôm nay mình sẽ làm video test và trải nghiệm cái này xem nào. Ở đây thì nó có một cái remote điều khiển nữa, tăng giảm on off này. Đây. Cũng được. Đầu này chắc là đầu nối adapter và anh em sẽ cắm adapter vào đây. Đó. Adapter cắm vào chỗ này nhá. Rồi. Được. Cái này là 179.000. Rồi, chúng ta sẽ đến với sản phẩm cuối cùng. Đây là một cái gì đây?
Thì tôi xem cái này nào. Chúng ta xem là cái đơn hàng gì nhá. Nó là gối massage hồng ngoại 8 bi anh em. Gối massage hồng ngoại 8 bi. Cái này không có hộp à? Đây, gối massage hồng ngoại 8 bi. Không có hộp hồng ngoại trong túi. Chúng ta sẽ có một cái adapter trông bẩn thế, một cái adapter, cái này là 12V 2A, cái này nó khỏe hơn cái con này. Ta sẽ có một cái tẩu sạc cho ô tô, dỉ bố rồi các bạn. Tẩu sạc cho ô tô nó dỉ nhoen rồi này. Rồi, cái này anh em có thể ngồi ô tô dùng được nhá, nhưng mà cái này nó dỉ mất rồi. Rồi, sẽ là cái nhân vật chính của chúng ta sẽ là cái gối này, gối massage hồng ngoại 8 bi. Đây, một lần lọt đây. Nhìn cũng được phết đấy. Có cái dây cắm ở đây anh em này. Đây, chúng ta sẽ cắm cái adapter vào đây. 8 bi hay sao cái này có 3 bi mà. Hiểu không? Cái này mình thấy ở đây có 3 bi thôi. Trên này ghi là có 4 viên khác vậy. Trời, 145.000 gối này. Mình xem công dụng nhá. Gối massage hồng ngoại 8 bi có đảo chiều thế hệ từ năm 2017. Ui dồi, bây giờ năm 20 rồi. Xem nào, xem công dụng của nó nhá. Gối massage này thiết kế để có thể dùng trong phòng khách, văn phòng, xe hơi, dễ dàng mang đi picnic, du lịch đi xa với 3 chế độ khác nhau. Massage thường, các viên bi sẽ tắt để dụ số massage thông thường. Chức năng thứ hai là massage hồng ngoại, tức là nóng. Ở chế độ này thì các đèn nơi thường nó sẽ có cái đèn sáng lên đấy, nó sẽ sáng rực lên để có tác dụng làm nóng hồng ngoại, để có thể có tác dụng như là với thuốc xoa bóp và làm ấm lên. Và cái chế độ này nó sẽ hai chế độ massage bình thường, massage hồng ngoại đó, tức là có cái chế độ vừa massage thường vừa massage hồng ngoại, đó là 3 chế độ. Đây có thể làm giảm tình trạng căng cơ, giảm đau cổ vai, bụng, đùi, đau chân. Lưu ý là không sử dụng trong thời gian quá dài và dùng ít hơn 30 lần mỗi phút. Dùng xong thì nhớ tắt điện rút phích. Sử dụng bông mềm để lau chùi máy. Rồi, một chút công dụng về cái máy này mình thấy thì trên thực tế thì nó hơi khác. Đây, cái này nó chỉ có 3 bi thôi, là 6 viên chứ không phải là 8 viên. Chắc là đưa nhầm cho mình rồi. Đây, dây đây. Rồi như vậy ngày hôm nay thì chúng ta vừa gọi là mở hộp, điểm qua một chút cái đơn lô hàng 300k đàn máy massage thôi. Rồi, nhiều máy lắm, là mỗi cái mình sẽ làm một video test riêng và đánh giá xem là cách dùng nó như thế nào, trải nghiệm nó có phê hay không. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay vì các bạn nhớ like, subscribe kênh của chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm các cái sản phẩm này ở video sau.